Chào mọi người. Trong video này, chúng ta sẽ xem xét cách chúng ta có thể tinh chỉnh EOLO phiên bản 5 bằng cách sử dụng bộ dữ liệu tùy chỉnh của chúng ta và xem nó hoạt động tốt như thế nào trên một số hình ảnh mà chúng ta có trong bộ thử nghiệm. Hãy bắt đầu thôi. EOLO là viết tắt của cụm từ bạn chỉ nhìn một lần và phiên bản hiện tại hoặc mới nhất được gọi là EOLO phiên bản 5. Lưu ý rằng hiện tại có một cuộc tranh cãi lớn về tên của dự án này. Và có một bài đăng trên Hacker News mà ít nhất thì bình luận đầu tiên ngay tại đây nói rằng điều này thật vớ vẩn. Và có rất nhiều cáo buộc về việc chỉ trích các tác giả của EOLO hoặc tác giả của EOLO phiên bản 5. Tôi sẽ không dành thêm thời gian cho vấn đề này nữa, nhưng chỉ cần cảnh báo rằng đây là một điều đang diễn ra, và video này sẽ tập trung vào kho lưu trữ này được thực hiện bởi Ultralytics EOLO phiên bản 5. Vì vậy chúng ta sẽ xem xét cái đó. EOLO phiên bản 5 được viết hoàn toàn bằng PyTorch và theo ý kiến của tôi, dự án này được thực hiện rất tốt. Việc triển khai này dựa trên phần lớn vào EOLO phiên bản 3 và kinh nghiệm mà những người ở Ultralytics có được khi sử dụng EOLO phiên bản 3, ít nhất thì họ nói như vậy. Và mô hình này dường như rất hiệu quả và hoạt động rất tốt, ít nhất là so sánh giữa các cách triển khai EOL. Tất nhiên, bạn có thể thấy ở đây rằng Efficiented, một dự án hoặc một mô hình được giới thiệu bởi Google, thì tốt hơn ở nhiệm vụ này. Và nhiệm vụ mà chúng ta đang nói đến ở đây là phát hiện đối tượng theo thời gian thực. Và tôi sẽ xem xét bảng xếp hạng ngay bây giờ. Và bạn có thể thấy rằng các tác giả thừa nhận rằng trong tương lai họ có thể bao gồm các bản cập nhật, thậm chí sử dụng một số tính năng được giới thiệu trong EOLO phiên bản 4. YOLOF 4 đã được giới thiệu trong bài báo YOLOF 4 tốc độ và độ chính xác tối ưu để phát hiện đối tượng. Tất nhiên, bài báo này có sẵn trên Archive và bài báo, hoặc ít nhất là phiên bản này, có sẵn từ ngày 23 tháng 4. Vì vậy, bạn có thể thấy rằng ngay tại đây chúng ta có một biểu đồ tương tự so sánh hiệu suất của EOLO phiên bản 4 so với Efficiented trên bộ xác thực phát hiện đối tượng MS Coco. Và bạn có thể thấy, ít nhất là trong biểu đồ này, rằng EOLO phiên bản 4 đạt được AP khoảng 44, trong khi EOLO phiên bản 5, ít nhất là mô hình lớn nhất, đạt khoảng 47, 48. Tôi có thể nói vậy. Vì vậy, ít nhất là từ so sánh sơ sài này, chúng ta thấy rằng EOLO phiên bản 5 có thể hoạt động tốt hơn. Vì vậy, bài báo này đã giới thiệu rất nhiều thứ mới mẻ tuyệt vời, như các tính năng mới tuyệt vời và các cách mới tuyệt vời để tăng tốc EOLO phiên bản 3 của bạn. Và ở đây chúng ta đang thấy một biểu đồ hoặc một hình ảnh có sẵn trong bài báo này. Và đây là sự khác biệt chính giữa một detector, một giai đoạn, và detector, hai giai đoạn. EOLO, tất cả các cách triển khai EOLO được gọi là detector, một giai đoạn. Vì vậy, về cơ bản chúng nhận được một số đầu vào, chúng có một số mạng xương sống, và sau đó chúng tạo ra các dự đoán dày đặc. Và mục đích của tất cả điều này là có một cái gì đó rất nhanh và chạy trong thời gian thực. Vậy điều này có nghĩa là một cái gì đó có thể 30 hoặc thậm chí 60 cộng với khung hình trên giây. Vậy bạn rất giỏi trong những nhiệm vụ đó. Và nếu bạn muốn độ chính xác cao hơn, nếu bạn không quá quan tâm đến tốc độ hoặc tốc độ suy luận của mô hình, thì bạn có thể muốn sử dụng một thứ gì đó như RetinaNet hoặc Faster RCNN hoặc những thứ tương tự.
Khi bạn sử dụng chúng, bạn có một giai đoạn thứ hai, về cơ bản là một bộ phân loại, nói rằng những loạt dự đoán mà chúng ta có được từ giai đoạn đầu tiên của việc phát hiện từ một thứ như EOLO, thì bạn có một giai đoạn bổ sung trong bộ phân loại này ngay tại đây. Nhận được dự đoán hoặc các dự đoán dày đặc và phân loại từng cái để xác định độ tin cậy hoặc khả năng xảy ra của dự đoán. Vì vậy, tất nhiên, các detector hai giai đoạn hoạt động hiệu quả hơn, nhưng chúng chậm hơn và có sự đánh đổi tùy thuộc vào nhiệm vụ mà bạn muốn xử lý. Cuối cùng, chúng ta sẽ xem xét các bảng xếp hạng được cung cấp bởi Papers with Code. Những bảng xếp hạng này tất nhiên được mua bởi Facebook Research. Vì vậy, về phát hiện đối tượng theo thời gian thực trên Coco, ít nhất là cho nhiệm vụ được xác định ngay tại đây, bạn có thể thấy rằng Efficientit, cái có lượng tham số lớn nhất, đang hoạt động rất tốt so với YOLOv 4. Nhưng tốc độ khung hình, và tôi tin rằng điều này được thực hiện trên Tesla V100, tôi không thực sự chắc chắn về điều đó. Nhưng chúng ta có khoảng 9 khung hình trên giây với Efficientit. Điều này rất tệ. Nhưng với EOLO phiên bản 4, chúng ta có 62 khung hình, và ít nhất là trên Hacker News. Chúng ta có một bài đăng ngay tại đây bởi một chàng trai hoặc cô gái nào đó. Tôi không chắc. Và chúng ta có ít nhất là sự phân tích này nói rằng EOLO phiên bản 5 nhỏ hơn nhiều, nhanh hơn nhiều, và độ chính xác cũng gần tương đương. Vì vậy, bạn có thể mong đợi rằng, tất nhiên, điều này một lần nữa có thể gây tranh cãi, nhưng bạn có thể mong đợi rằng bạn sẽ đạt được độ chính xác tương tự ngay tại đây, nhưng hiệu suất hoặc tốc độ suy luận nhanh hơn, nhiều khi sử dụng EOLO phiên bản 5. Vì vậy, trong video tiếp theo, chúng ta sẽ thử EOLO phiên bản 5, có thể trên thiết bị di động, và xem nó hoạt động tốt như thế nào trong thế giới thực. Cuối cùng, chúng ta sẽ so sánh EOLO phiên bản 4 với các detector, đối tượng hiện đại nhất. Những detector không quá quan tâm đến độ chính xác tốt như thế nào. So here we have a leaderboard again on Papers with Code, and you can see that this detector S or something like that, which was introduced during this year, and it has the best results on object detection, again using the COCO test set. And if you look at this result, we have almost 55 of box AP. So if we go, and this stands for average precision AP, yeah. If you look for YOLO version 4, which is the first result right here, we have 43.5. So this is a very low result, at least compared to the first model. And you can see that the leaderboard position is very low as well. All right, it is time to start coding, and I'll open up Google Colab notebook, and right here I'm going to start with checking. Vì vậy, ở đây chúng ta có một bảng xếp hạng khác trên Papers with Code, và bạn có thể thấy rằng detector S này, hoặc một cái gì đó tương tự, được giới thiệu trong năm nay, và nó có kết quả tốt nhất về phát hiện đối tượng một lần nữa sử dụng bộ thử nghiệm COCO. Và nếu bạn nhìn vào kết quả này, chúng ta có gần 55 box AP. Vì vậy, nếu chúng ta đi, và điều này là viết tắt của Average Precision AP, vâng, nếu bạn tìm kiếm EOLO phiên bản 4, đó là kết quả đầu tiên ngay tại đây. Chúng ta có 43,5, vì vậy đây là một kết quả rất thấp, ít nhất là so với mô hình đầu tiên. Và bạn có thể thấy rằng vị trí trên bảng xếp hạng cũng rất thấp. Được rồi, đã đến lúc bắt đầu viết code, và tôi sẽ mở một notebook Google Colab, và ngay tại đây, tôi sẽ bắt đầu với việc kiểm tra GPU hiện tại mà chúng ta có cho máy này.
Và chúng ta có một Tesla P100 với 17 GB VLAM. Và ngay tại đây, tôi sẽ cài đặt công cụ dòng lệnh 3, và sau đó tôi sẽ sao chép và dán một số yêu cầu cho IOL ở phiên bản 5 ngay tại đây. Bạn có thể thấy rằng tôi đang cài đặt PyTorch 1.5.1, hiện là bản phát hành mới nhất, có chứa một số sửa lỗi rất quan trọng. Và tôi cũng đang cài đặt Torch phiên bản 0.6.1. Chúng tôi đang sửa hoặc chỉ định phiên bản của NumPy, cái mà được yêu cầu bởi dự án IOL ở phiên bản 5. Chúng tôi cũng sẽ sử dụng PMO cho một số tập tin cấu hình. Và sau đó, tôi đang cài đặt Coco API, cái mà một lần nữa được yêu cầu bởi dự án Yoho phiên bản 5. Và nếu tôi chạy cái này sẽ tiếp tục và bắt đầu tải xuống mọi thứ. Sau khi quá trình cài đặt hoàn tất, chúng tôi được yêu cầu khởi động lại thời gian chạy. Vì vậy tôi sẽ làm điều đó, và tôi sẽ cài đặt phần phụ thuộc cuối cùng, cái mà sẽ là một dự án được biết đến là Apex, được cung cấp bởi NVIDIA. Vì vậy, tôi sẽ dán lệnh vào ngay đây và chạy nó. Vì vậy, cái này làm là gần như nhân bản kho lưu trữ và bắt đầu dự án cài đặt. Và cái thứ này được gọi là gì? Apex. Vì vậy, đây là một cài đặt được khuyến nghị từ tác giả của Yoho phiên bản 5. Và đây là một tiện ích mở rộng PyTorch được sử dụng cho các phép tính độ chính xác hỗn hợp. Vì vậy, Yoho phiên bản 5 có thể được huấn luyện bằng cách sử dụng nhiều hơn một GPU, và tôi đoán họ đang sử dụng độ chính xác hỗn hợp này. Vì vậy họ có thể đang sử dụng FP16 hoặc FP32. Vì vậy, các độ chính xác dấu phẩy đồng khác nhau, và dự án này tăng tốc các phép tính khi bạn đang sử dụng những loại phép tính đó. Vì vậy, đây là một lợi ích bổ sung tốt khi bạn đang huấn luyện Yoho phiên bản 5, ít nhất là. Bây giờ quá trình cài đặt Apex đã hoàn tất. Chúng ta sẽ chạy lại về cơ bản toàn bộ code mà chúng ta đã sử dụng để tạo bộ dữ liệu, và tôi sẽ chạy tất cả các ô bên dưới ô này. Vì vậy, cái này sẽ thiết lập một số lệnh import tải xuống tập tin JSON. Sau đó, chúng ta sẽ thấy hình ảnh ví dụ ngay tại đây. Và tiếp theo, chúng ta sẽ thực thi hàm tạo bộ dữ liệu của chúng ta cho cả bộ huấn luyện và bộ xác thực. Và sau đó chúng ta sẽ thấy các ví dụ ngay tại đây cho ít nhất một trong các chú thích. Một điều mà tôi đã làm ngay tại đây, so với video trước, là tôi đã lấy các danh mục, chuyển chúng thành một danh sách, và sau đó tôi đã sắp xếp chúng để chúng ta có tên lớp có thể tái tạo ngay tại đây. Điều này sẽ quan trọng, ít nhất là khi chúng ta đang huấn luyện mô hình YOLO của chúng ta. Vì vậy, quá trình tạo bộ dữ liệu hiện đã hoàn tất, và tôi sẽ bắt đầu tinh chỉnh YOLO phiên bản 5. Tôi sẽ đi đến kho lưu trữ GitHub và lấy URL nhân bản, sao chép cái đó. Sau đó, tôi sẽ git clone kho lưu trữ ngay tại đây. Được rồi. Và sau đó, tôi sẽ kiểm tra xem kho lưu trữ có thực sự ở đây không. Vậy, nó đây. Được rồi. Vì vậy, tiếp theo, chỉ cho mục đích tái tạo, tôi sẽ đi vào thư mục. Và sau đó, tôi sẽ check out một commit cụ thể mà tôi đã thử nghiệm dự án với. Điều này có thể thay đổi trong bài đăng trên blog mà tôi sẽ viết, và điều này có thể tiến xa hơn một chút nếu có một số lỗi cần được sửa trong triển khai hiện tại. Vì vậy, tiếp theo, tôi sẽ đi đến kho lưu trữ một lần nữa và xem xét loại mô hình mà chúng ta có ngay tại đây. Vì vậy, chúng ta có các checkpoint đã được huấn luyện trước cho YOLO 5, SMLX và SPP. So for our purposes, I'm going to take the best performing model, which is of course the slowest, but it has the largest amount of parameters, and I expect that this will indeed give us somewhat good performance. At least in our case, we are not that interested in a real-time object. Vì vậy, cho mục đích của chúng ta, tôi sẽ lấy mô hình hoạt động tốt nhất, tất nhiên là chậm nhất, nhưng nó có lượng tham số lớn nhất, và tôi hy vọng rằng điều này thực sự sẽ mang lại cho chúng ta hiệu suất khá tốt, ít nhất là trong trường hợp của chúng ta. Chúng ta không quá quan tâm đến phát hiện đối tượng theo thời gian thực, mặc dù bạn có thể quan tâm,
Và bạn sẽ phải cân nhắc điều đó tùy thuộc vào phần cứng của bạn và độ chính xác mà bạn muốn đạt được. Vì vậy, cho mục đích này, tôi sẽ chỉ cho bạn cách bạn có thể tạo một đặc tả cho bộ dữ liệu của bạn. Và sau đó, chúng ta sẽ tải xuống hoặc tạo một tập tin cấu hình cho mô hình mà chúng ta sẽ sử dụng. Vì vậy, cả hai tập tin đó được lưu trữ trong Google Drive và tôi sẽ cho bạn thấy nội dung của chúng ngay bây giờ. Vì vậy, tôi sẽ tải xuống hai tập tin. Tôi sẽ sao chép và dán các lệnh. Vì vậy, chúng ta đang ở trong thư mục IOLO phiên bản 5, và bạn có thể thấy rằng chúng ta đang tải xuống Decoding IMO và IOLO phiên bản 5X, cái mà một lần nữa là mô hình lớn nhất. Vì vậy, các tập tin đó sẽ được lưu trữ ngay tại đây vào Decoding IMO. Vì vậy, hãy để tôi cho bạn thấy nội dung của tập tin Coding IMO này. Vì vậy, ở đây chúng ta có một đường dẫn đến bộ huấn luyện, và cái này, nếu bạn nhớ lại từ video trước, là vào thư mục có tên Inc này. Vì vậy, cấu trúc ngay tại đây nói rằng bộ dữ liệu phải nằm bên ngoài thư mục YOLO 5. Và chúng ta có bộ huấn luyện và bộ xác thực. Và nếu bạn nhớ lại, ngay tại đây chúng ta có các hình ảnh và các nhãn. Vì vậy, cả hai đều là huấn luyện và xác thực. Chúng ta có NC là viết tắt của số lượng lớp, và chúng ta có 9 lớp, và cái này thực sự quan trọng. Tên lớp phải giống với những tên mà chúng ta đã in ra ngay tại đây cho tất cả các danh mục mà chúng ta có. Bởi vì bạn chỉ muốn chúng khớp với nhau. Vì vậy đây là lý do tại sao việc sắp xếp ngay tại đây là bắt buộc. Được rồi, vậy còn tập tin tiếp theo thì sao? Đó là IOLO phiên bản 5X này. Vì vậy, hãy đi và kiểm tra nó, và tôi sẽ tải xuống cái này luôn. Mở nó và cho bạn thấy cấu hình cho cái này. Vì vậy, về cơ bản, điều duy nhất mà tôi đã thay đổi ngay tại đây so với tập tin mặc định là cái này. Một lần nữa, số lượng lớp mà chúng ta có ngay tại đây. Vì vậy, một lần nữa, chúng ta có 9, và đây là đặc tả của backbone và các anchor. Đó là các vị trí ban đầu mà bounding box Vì vậy, cái này hầu như không thay đổi. Và điều tương tự đang diễn ra với triển khai hiện. Bây giờ chúng ta đã hiểu về các tập tin đó, chúng ta có thể tiếp tục. Và tiếp theo, chúng ta về cơ bản sẽ làm theo hướng dẫn nói rằng, nếu bạn muốn huấn luyện mô hình YOLO, bạn phải chạy tập tin TrainPy này và chuyển cho nó một số cấu hình. Vì vậy, tôi sẽ làm đúng như vậy. Tôi sẽ gọi tập tin và tôi sẽ chỉ định chiều rộng hình ảnh tối đa của cái này, cái mà sẽ là 64, 640 pixel. Tôi sẽ chỉ định rằng mỗi batch nên chứa 4 hình ảnh. Đây là gần đúng số lượng mà chúng ta có thể vừa với bộ nhớ của một P100. Bạn có thể viết 6, nó cũng có thể hoạt động, nhưng tôi không mạo hiểm một số ngoại lệ hết bộ nhớ ở đây. Sau đó, chúng ta đang chỉ định số lượng epoch, và tôi sẽ tinh chỉnh cái này trong 30 epoch. Tôi sẽ chỉ định cấu hình cho bộ dữ liệu, và điều này sẽ nói rằng chúng ta sẽ sử dụng bộ dữ liệu coding mà chúng ta vừa mới tập tin tôi đã cho bạn xem. Tiếp theo, tôi sẽ chỉ định cấu hình của mô hình. Cái mà một lần nữa, Models Yoho V5X YAML. Vì vậy, cái này trông rất tốt. Và một điều nữa rất quan trọng cần truyền vào ngay tại đây là weights. Vì vậy, tôi sẽ thực hiện pre-training với year of 5x.pt, cái mà là một checkpoint đã được huấn luyện trước cho việc triển khai Python của year of 5. Và cái này sẽ tự động được tải xuống vì checkpoint này hiện không có sẵn trong thư mục dự án của chúng ta. Và tôi sẽ chỉ định tên của mô hình.
Vì vậy, tôi sẽ đặt tên nó là dọc 5x dấu gạch dưới coding. v5x underscore coding. Và cuối cùng, tôi muốn cache các hình ảnh vào đúng định dạng cho có thể huấn luyện sau này. Nếu bạn muốn thực hiện một số tình chỉnh hoặc điều chỉnh siêu tham số trên đó. Vì vậy, mô hình, toàn bộ quá trình đã bắt đầu, ít nhất là bây giờ. Và bạn có thể thấy rằng cái này đang sử dụng CUDA Apex. Vì vậy, việc triển khai Apex thực tế đang được sử dụng. Và chúng ta có một số siêu tham số mà chúng ta sẽ sử dụng để tinh chỉnh mô hình của chúng ta. Và bạn có thể thấy đây, về cơ bản, là toàn bộ kiến trúc của mô hình. Một điều thú vị khác ngay tại đây là cái này thực sự đang khởi động TensorBoard cho chúng ta. Vì vậy các kết quả sẽ được ghi lại ngay tại đó nếu bạn quan tâm đến việc kiểm tra chúng. Và bạn có thể thấy rằng chúng ta thực sự đang tải xuống các weights của mô hình. Vì vậy, dọc 5x.pt. Và checkpoint này là khoảng, hãy xem, chúng ta có thông tin cho cái này không? Tôi sẽ mở mô hình. Và ở đây chúng ta xem xét, vâng, Yoho V5XPT. Vì vậy, nó khoảng dưới 200 MB, ít nhất là checkpoint đó. Và tiếp theo, bạn thấy rằng chúng ta đang huấn luyện trong 30 epoch. Chúng ta đang phân tích một số anchors, về cơ bản là một cách thông minh để thay đổi các giá trị anchor mà chúng ta đã thấy trong tập tin cấu hình mô hình, và tinh chỉnh chúng một chút cho bộ dữ liệu của chúng ta. Vì vậy, chúng ta có 3 hình ảnh mà chúng ta sẽ sử dụng để huấn luyện, và chúng ta có 51 ví dụ hoặc hình ảnh cho xác thực. Và bạn có thể thấy rằng chúng ta đang sử dụng khoảng 10 GB, khoảng 10 GB VRAM. Bây giờ quá trình huấn luyện cuối cùng đã hoàn tất. Bạn có thể thấy rằng chúng ta đã xong trong khoảng 0,45 giờ. Vậy điều đó hơi lạ. Dù sao đi nữa, chúng ta đã thực hiện 30 epoch, và bạn có thể thấy rằng các quiz tốt nhất và cuối cùng đã được lưu trữ ngay tại đây trong thư mục quiz. Vì vậy, ở đây bạn có thể nhận được mô hình đã được tinh chỉnh hoặc checkpoint cho mô hình đó với MAP tốt nhất. Có lẽ là Mean Average Precision. Vì vậy, bạn có thể thấy rằng kết quả cuối cùng thực sự rất tốt, ít nhất là trên 50 hình ảnh mà chúng ta đã thử nghiệm ngay tại đây. Một điều nữa mà bạn có thể thấy trong cấu trúc dự án ngay tại đây là bạn có một số hình ảnh. Và thật không may, trên bất kỳ hình ảnh nào trong số đó, tôi không nghĩ rằng bất kỳ dự đoán nào đã được thực hiện. Và ví dụ, bạn có thể xem một số batch huấn luyện. Vì vậy, bạn có thể thấy các chú thích từ một số hình ảnh, bao gồm tất nhiên một số data augmentation, hình ảnh đã được thực hiện bởi YOLO phiên bản 5. Tiếp theo, tôi muốn cho bạn xem hình ảnh này mà chúng ta sẽ thấy trong 1 phút nữa. Và hình ảnh này lấy thông tin từ thư mục có tên Runs. Và bạn có thể thấy rằng hôm nay chúng ta có, xin lỗi, đây thực sự là các runs cho TensorBoard. Kết quả được lấy từ tập tin văn bản này. Đây là bản tóm tắt của tất cả các số liệu đã được thực hiện trong mỗi epoch. Vì vậy, tôi sẽ cho bạn xem một sơ đồ ngắn gọn được cung cấp từ các kết quả này. Vì vậy, từ utils, tôi sẽ import plot results và tôi sẽ gọi hàm plot results ngay tại đây. Vì vậy, điều này sẽ tính đến các tùy chọn biểu đồ mà chúng ta đã có. Và bạn có thể thấy rằng gần như chúng ta có một độ recall rất gần với 1.
tại một thời điểm nào đó, nhưng độ chính xác đã tăng lên cho đến Epoch 20. Bạn có thể thấy rằng classification đã giảm dần đều, và nói chung, dự án đã được huấn luyện rất tốt, và bạn có thể lập luận rằng bạn có thể được lợi từ việc huấn luyện mô hình này thậm chí trong nhiều epoch hơn, ví dụ 50 hoặc hơn. Hoặc bạn có thể muốn tiếp tục và tinh chỉnh các siêu tham số đã được sử dụng. Vì vậy, đây không phải là điều mà tôi sẽ làm ít nhất là cho video này. Nhưng nếu bạn đang làm việc trên một số dự án thế giới thực, tôi khuyên rằng đây có thể là một bước khả thi tiếp theo. Tất nhiên, nếu bạn đang sử dụng version 5 của bạn. Vì vậy, tiếp theo, tôi sẽ tạo một số hình ảnh mà trên đó chúng ta sẽ thực hiện một số inference, và tôi sẽ chọn 50 hình ảnh từ bộ xác thực, và tôi sẽ chỉ lấy 50 hình ảnh đầu tiên, và tôi sẽ sao chép những hình ảnh đó vào. And I'm going to take just the first 50, and I'm going to copy those into Inference Images. Đây là thư mục ngay tại đây. Vì vậy, chúng ta đã có hai hình ảnh, và tôi sẽ sao chép một số hình ảnh xác thực ngay tại đây. Vì vậy, inference và meta typo. Và một lần nữa, tôi lại bị lỗi. Vì vậy, quoting đồ, tôi nên thoát khỏi thư mục này. Được rồi. Vì vậy, hit 50. Và nó sẽ sao chép các hình ảnh ngay. Tại đây chúng ta có những hình ảnh đó. Vì vậy từ thư mục này, tôi sẽ chạy tập tin DetectPy, và tôi sẽ truyền vào các quiz tốt nhất mà chúng ta thấy đang hoạt động tốt nhất trong quá trình huấn luyện của chúng ta. Và tôi sẽ chỉ định rằng một lần nữa, tôi muốn các hình ảnh ở mức tối đa 640 pixel. Tôi muốn các dự đoán có độ tin cậy ít nhất là 40%, và tôi sẽ truyền vào source cái mà một lần nữa là Inference Images. I want the predictions to be at least 40% confident, and I'm going to pass in the source, which is again Inference Images. Vì vậy, tôi đoán cái này là ổn. Nhưng hãy để tôi kiểm tra lại lệnh. Vâng, hãy chạy cái này. Vì vậy, cái này sẽ tương đối nhanh. Phần chậm nhất, tôi đoán, là tải mô hình. Và sau đó, bạn có thể thấy rằng các suy luận được thực hiện dưới 0,1 giây. Vậy, nếu tôi mở cái này và đi đến thư mục đầu ra, hãy mở một hình ảnh ngay tại đây, để bạn có thể thấy rằng đối với cái này, mô hình đang vẽ bounding box này rất tốt, và nó dự đoán với độ chính xác 46% rằng cái này thực sự được xác định chính xác là quần jeans. Vì vậy hãy mở một cái khác. Cái này có lẽ là quần dài. Tôi đoán vậy. Cái mà một lần nữa rất tốt. Một lần nữa, thiên tài, tôi đoán vậy. Vâng, các nhãn của bounding box không được làm tốt lắm trong dự án này. Vậy đây là một chiếc áo khoác. Vậy cái này rất tốt. Và hãy xem rằng chúng ta có hình ảnh này, cái mà không phải là một phần của bộ dữ liệu theo bất kỳ cách nào. Và bạn có thể thấy rằng ít nhất một trong những chiếc áo khoác đã được phát hiện ngay tại đây. Vậy cái này một lần nữa trên một hình ảnh mà mô hình chưa thấy hoặc chưa được tinh chỉnh trên đó, bởi vì tất cả các hình ảnh mà chúng ta có ngay tại đây đều ở định dạng này.
Vậy tôi sẽ nói rằng mô hình này hoạt động tốt hơn nhiều so với tôi mong đợi, bởi vì các mô hình EOLO không nổi tiếng về độ chính xác của chúng, nhưng cái này làm rất tốt. Nghĩa vậy, bây giờ bạn đã biết cách tinh chỉnh mô hình EOLO phiên bản 5 sử dụng bộ dữ liệu tùy chỉnh của riêng bạn, và bạn có thể thấy rằng đầu ra hoặc mô hình hoạt động tốt nhất đã được lưu trữ dưới dạng checkpoint, cái mà có sẵn để bạn tải xuống. Vậy, trong video tiếp theo, tôi sẽ chỉ cho bạn cách bạn có thể sử dụng checkpoint đó và tải nó trên một thiết bị di động, triển khai nó ngay tại đó, và chúng ta sẽ xây dựng một ứng dụng di động rất đơn giản, mà trên đó chúng ta sẽ sử dụng mô hình tùy chỉnh của riêng mình. Vì vậy, hãy chắc chắn xem video tiếp theo nữa nhé. Cảm ơn vì đã xem, mọi người. Tôi sẽ gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Hãy thích, chia sẻ và đăng ký kênh nhé. Tạm biệt.